Đêm gặp ngay tổ chim các bạn này. Không biết có chim không? Tổ này không có chim các bạn. Đây, tổ lớn các bạn. À đây, tổ này có chim. Thôi, bay ra ngoài mất rồi. Mình xem, đi tổ này có trứng. À, có trứng này. Đây, mình cho các bạn xem. Đêm thì sờ được các bạn. Hai trứng. Hai trứng các bạn này.